Ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P cũng như tựa game Rock Kingdom nha anh em. Tối qua ấy, thì 2377 đã triple rally chiếm lại được đèo 8 và tấn công ồ ạt vào phía bên trong Kingland nha. Ở đây các bạn thấy là field màu xanh là của 2377, trong khi đó màu đỏ là của phía ba trại địch. Và mình thấy là tràn vào tương đối ghê nha anh em. Những thành viên mà AFK đã bị dọn dẹp hết trên open field. Trong video này chúng ta cũng sẽ thấy luôn sức mạnh của Mr. Hope và Wild Lion. Bởi vì ngay sau khi chiếm được cái đèo 8 này thôi thì hai cha con bot Nga cùng BT Cyborg, Bad Rayo, một số bot lớn của 2377 đã dịch chuyển ngẫu nhiên và vào được trong Kingland. Dự đoán sẽ để lại những cái kết quả vô cùng là thảm khốc cho những anh em ở cái phía ba trại. Mình sẽ check qua một chút về những cái diễn biến khác. Thì sau khi mà tập trung đánh đèo 8 đúng không, thì cái đèo 7 bên trái là 2377 cũng bỏ luôn này, không có tập trung đánh nữa. Đèo 7 bên phải thì cũng đã bỏ không đánh. Tuy nhiên thì mình để ý là cũng đã đốt được một cái cờ của cái đèo 7 bên phải nha anh em. Và đây là pha tấn công vào đèo 8, thật sự là quá đâu anh em ạ. Khi mà vào được trong đèo 8 rồi thì các bot 2377 ngay lập tức là đi swarm những cái cây cờ đang chạm với đèo 8 nha. Tiếp tục là swarm cờ. Tuy nhiên thì những cái cờ này mình thấy thủ bằng Gogo cũng khá là cứng. Sát thương phản công tương đối cao nha, cũng được nhồi đầy đủ lính nha anh em. Swarm một vài nhịp, nếu như mà không đủ 10 đạo swarm, ví dụ chỉ 4-5 đạo swarm giống cái pha hồi nãy thì cũng hơi toang các thành viên đi swarm cờ. Đấy, mỗi cây cờ là có một con Gogo nha anh em. Cái lợi thế của phe ba trại ấy, bên cạnh cái việc là đông người chơi đánh đồng ấy, thì chắc chắn là cũng sẽ có đông key hơn rồi. Tại vì mỗi kingdom thì sẽ có một cái hệ thống MGE khác nhau đúng không? Như vậy thì cùng là con Gogo nhưng mà có thể là phe ba trại sẽ có nhiều hơn so với phe của 2377. Các bạn thấy là đụng cờ nào cũng Gogo Hera hết. Nhưng mà những cái cờ Gogo Hera này thì nó lại khá là xa so với những thành phố đang ở xung quanh, nên là sẽ không được nhồi lính để đép nha anh em. Bắt đầu là đánh những cái thành viên phía ba trại là phải chạy nha, không thể nào đứng lại đỡ được, tràn vào field rồi. Cảnh tượng này khá là giống khi mà đang còn đánh đèo 4 với đèo 7. Còn từ khi mở Kingland thì phe ba trại với số lượng áp đảo thì 377 không thể nào mà tràn qua như vậy được. Ở pha này chúng ta thấy là phía ba trại cũng di chuyển quân từ phía đèo 8 bên trái sang đèo 8 bên phải với mục đích là đẩy 2377 ra lại khỏi Kingland. Nhưng mà đây là một cái pha phản công cho thấy sức mạnh của 2377 vẫn rất là đáng gờm nha. Không phải tự nhiên mà họ được đánh giá là một trong những kingdom top đầu của tựa game Rock Kingdom anh em nhé. Họ một pha phản công lúc nửa đêm. Cái này là sau khi mình đã kết thúc livestream rồi đấy. Mình thấy là công tiếp nên là mình quyết định là mình thức mình xem thêm một chút nữa. Và không ngờ được xem khá là nhiều pha hay ho. Khi mà 2377 họ chiếm được đèo và đẩy qua ấy, thì các bạn thấy là những thành viên thấp máu đang được rút về dần ra phía sau đèo 8. Trong khi đó thì những thành viên mới hơn thì đang tụ một cái bôn ở trước đèo 8 nha. Đây là một pha đánh tràn vào phía bên trong đất của phía KME là kingdom 1206 nha anh em. Một kingdom thực ra mình cũng không biết nhiều lắm đâu. Cái VK này mình xem mình thấy là có 1206 mình biết họ đấy. Tuy nhiên thì phe ba trại với lợi thế đông người, anh em có thể thấy là họ cũng tụ lại rất là nhanh ha. Các bot 277 tuy rằng là mắc tech này, speed nhiều nhưng mà cũng phải quay lưng 7 trọ nha anh em, không dám đứng lại để tăng cơ với một số lượng đối thủ rất là lớn. Hai đèo 8 thì thực ra chỉ mất cái đèo 8 bên phải thôi, chứ còn đèo 8 bên trái thì phe ba trại vẫn giữ rất là tốt. Đấy, các thành viên 277 chạy rẽ đất rồi. Bây giờ biết làm gì? Chạy luôn. Những thành viên mà đầy máu thì đang tụ lại một cái bôn ở trước đèo 8 đây. Để khi mà cái bôn của phía ba trại đẩy đến đèo 8 thì họ có thể phản công lại. Đương nhiên là với lợi thế ít người hơn thì 277 sẽ muốn đánh trên đất của họ để tăng cái lượng sát thương gây ra. Khi mà các bạn đứng ở trên đất của liên minh các bạn ấy thì các bạn sẽ tăng thêm là 20% công. Đây, đang tụ một cái bôn khá là to ở ngay trước mặt đèo 8. Tuy nhiên thì cái pha này ba trại cực kỳ đông anh em nhá. Ba trại không nhận là đông thật. Cái này thì mình cũng đã từng nhận định trước rồi. Đấy là nếu mà không vào Kingland thì thôi. Chứ mà 377 cứ thò mặt vào Kingland là chắc chắn ba trại họ sẽ kéo người dồn về là 2377 vẫn sẽ bị ngộp. Đấy, đánh ở ngoài Kingland thì không sao. Tại đánh ở ngoài Kingland thì có nhiều người chơi họ sẽ có cái tâm lý là làm biếng ra ngoài ấy. Kiểu như là đánh xong rồi thôi ra làm gì nữa. Đó, chứ còn nếu mà đánh ở trong Kingland thì chắc chắn là họ thấy là nếu mà không đánh là sẽ thua ấy, thì họ sẽ ra đông lắm. Đấy, pha này thì các bot 277 tuy là có một cái bôn nhưng mà cũng bị
đẩy ra khỏi King Land rất là nhanh ha. Thậm chí là mình thấy là không có dấu hiệu phản kháng nữa đấy. Mình cảm giác là cái pha chiếm đèo 8 này chỉ là một cái mang tính chất gọi là thị uy sức mạnh thôi. Đó là nói là chúng tôi còn mạnh lắm. Và nó còn một cái tác dụng thứ hai, đó là nó giúp cho những con quái vật, đúng không? Những con quái vật Mr. Hope, Wild Lion 2 tỷ sức mạnh, 1 tỷ sức mạnh có thể thực hiện dịch chuyển ngẫu nhiên. Cái pha này ấy, thì mình không biết là hai bot đã dịch chuyển vào chưa, nhưng mà việc mà các thành viên 237 ấy, chủ động rút về thì mình nghĩ là đã có thể dịch chuyển về rồi nhá. Hai cái đèo 8 thì chỉ mất một cái thôi. Và ở ngay bây giờ đây thì các bạn sẽ thấy cái động thái đầu tiên của Mr. Hope và Wild Lion ở trong King Land sau khi mà dịch chuyển ngẫu nhiên thành công vào. Đó, chắc chắn rồi, đó là đi Swarm. Không biết là phía ba trại liệu có quá chủ quan không, hay là họ có quá nhiều lính. Nhưng mà số lượng ạc farm đứng sai lãnh thổ cực kỳ nhiều. Đây là liên minh 08MK đang đứng trên lãnh thổ của clan khác nha anh em. Toàn những nick dao động tầm 20, 15, 20, 25 triệu sức mạnh thôi. Thì khi mà bị hai boss swarm thì chết rất là nhanh. Các bạn thấy là chỉ cần một nhịp thôi. Nói thật cho mình vào đây mình swarm cũng chết rồi. Tại vì thành phố này nó ít bao như vậy. Đấy, tuy là ít bao như vậy thôi nhưng mà mỗi thành phố mình nghĩ là cũng có tầm 500 đến trên 1 triệu T4 nha. Cứ mỗi thành viên swarm như vậy thì cũng sẽ khiến cho cái nguồn lực của phe ba trại là bị ít hơn một chút. Thậm chí ở cái thành phố farm kia mình thấy là Kidep có cả Jisoo Shin luôn. Anh em có thể thấy là những cái thành phố này thì sức mạnh 15 triệu nhưng mà đã bị giảm xuống còn 11 triệu rồi, tức là mất 400k. Cái này 27 triệu thì giảm xuống còn bao nhiêu đấy, còn khoảng 20 mấy triệu ấy. Nói chung là cứ một con T4 là 4 bao rồi. Đấy, cứ 4 triệu bao là 1 triệu lính T4 nhá. Một thành phố nữa, Tiên Tiên 606. Lúc mà mình xem cái pha này mình chỉ sợ là mấy ông ạc chính là đứng sai lãnh thổ thôi. Nick này cũng khá là to này, 32 triệu sức mạnh đứng sai lãnh thổ. Mr. Hope và Wild Lion, hai cha con bot Nga. Đặc sản anh em, KVK này hai bot Nga mình nghĩ là được thoải mái vùng vẫy hơn khá là nhiều. Còn KVK trước đánh với 1960 thì hai cha con bot Nga cũng không gọi là có những pha như này đây anh em. Tại các bot 1960 khỏe quá. Hai cha con bot Nga swarm được. Còn đây mấy cái nick này thì một hit ngầu lòi thôi anh em. Đi đến đâu clear đến đấy. Hàng triệu đơn vị lính T4 đã bị ngã xuống ở phía phe ba trại. Mr. Hope và Wild Lion với tham vọng gọi là níu kéo lại cái cây VK này cho 237. Swarm mà đâu mất bao nhiêu máu đâu. Mình nghĩ là các boss Swarm thì chắc cùng lắm mất vài chục nghìn lính. Còn phía mấy ạc farm này chắc phải mất vài triệu T4 là ít. Tôn Tử thủ nhà thế một nhịp đi luôn các bạn. Rất là khủng khiếp nha. Đứng sai lãnh thổ quá nhiều. Nhưng mà đôi khi ấy ạc farm ấy nên là anh em cũng gọi là chủ quan đúng không? Nhiều ạc farm quá nhiều khi cũng không quản lý hết được. Chứ ạc chính, nếu mà ạc chính mà trong King Land mà đứng sai như này ấy, mình nghĩ là không ổn áp lắm, kiểu như hơi toang ấy. Có ông nội này có đứng kéo man nữa. BT mình không biết là gì, Duane hay là Dứa Nè tới từ 3308. Mặc dù hai cha con bot Nga đang swarm đồng đội của mình và cháy khét lẹt ở bên cạnh thì ông vẫn đứng đánh man rợ được. Quách tỉnh thật sự anh em ạ, quá là đỉnh cao. Và không chỉ kéo man rợ thì anh kéo được luôn 7 đạo của Mr. Hope nha. Không biết có kịp ra AoE không. Không ạ, ra một nhịp là đi luôn. Một nhịp ra skill là ông BT Dứa Nè đi luôn. Tiếp tục tìm kiếm con mồi tới từ Wild Lion. Tiên Tiên Tom, chắc là trùng chủ nick với cái nick Tiên Tiên 606 hồi nãy. 17 triệu 8 sức mạnh. Thủ bằng CM, tự nhiên một hit là đi thôi. Quá khủng khiếp anh em, phải nói là quá khủng khiếp Mr. Hope và Wild Lion KVK này. Nếu mà thật sự là lật kèo chắc chắn là công lớn nhất là cho hai con bot Nga rồi. Hai ông này đánh phải nói là quá chiến anh em ạ, kiểu cống hiến đấy, kiểu không tiếc lính. Nhất là những cái pha dịch chuyển của họ nhiều khi ảo ma lắm. Lúc nào các bạn sẽ thấy là hai cha con bot Nga có thể đi cùng nhau trong KVK được. Mặc dù nó tên là dịch chuyển ngẫu nhiên chứ nó không có tên là dịch chuyển cố định nha anh em. Ở đây mình đang xem là liệu có thành viên nào đứng sai lãnh thổ không. Thì mình phát hiện ra là có Rayo, Bad Rayo cũng là một bot. Mình thấy là chơi ở 2377 cũng rất lâu. Mình thấy là cũng R4 thì phải. Đó, một thành phố 57 triệu sức mạnh cũng đã bị swarm.
Hiện tại là mình thấy là có hai cha con bot nghe. Barrio đấy, nick này thì 93 triệu sức mạnh. Nhưng mà có lẽ Barrio sẽ không spam cái nick này. Mà nếu mà có spam thì sẽ chờ Mr. Hope và Wild Lion nha. Tại hai ông đấy là không có tính toán lời lỗi anh em. Còn mình thấy là các bot chơi thì cũng đang còn khôn khéo lắm. Rồi, nạn nhân tiếp theo gọi tên Workers OG 3308, một cái ạc. Mình không biết là ạc farm hay ạc chính nữa. Thủ bằng Gogo, 48 triệu sức mạnh với ID đầu 16. Mình hơi thiên về ý là ạc chính hơn là một ạc farm. Nhưng mà ở clan 08TK chắc bây giờ làm farm rồi. 50 triệu sức mạnh vẫn không an toàn, hai cha con bot nghe anh em nhé. 50 triệu sức mạnh vẫn đi như thường. Rồi, đâu đấy có một ông là NX Radiant quyết định là kéo quân ra định làm gì đó. Hai cha con bot nghe đến là đón, đụng là trụng. 90 triệu sức mạnh, Qboy 4 tỷ 6. Đương nhiên chỉ tạo áp lực thôi. Jamie Junior cũng đã bị spam. 30 triệu sức mạnh anh em. Cái lượng T4 này cực kỳ nhiều các bạn. Mình nghĩ là phải bị spam mất tầm 10-20% số lượng ạc farm đấy. Có khi là còn hơn. Và chúng ta có cả BT Cybox luôn. Như vậy là khoảng đâu đó 6 tỷ sức mạnh. Đấy, tính là Bad Radio để BT Cybox và hai cha con bot nghe thì khoảng 6 tỷ sức mạnh của 2377 nhá. Clan bây giờ còn khoảng 20 tỷ thì gần 1/3 sức mạnh của clan đang chạy nhông nhông trong King Lane. Cái mùa KVK này ấy, mình thấy là giữa Mr. Hope ấy và BT Cybox, mình không biết là có cái chuyện là canh không ngọt cơm không lành không. Tôi không biết tôi nói câu đấy có đúng không anh em ạ. Nhưng mà thấy Mr. Hope soi dead của BT Cybox rất là nhiều và hay gọi tên. Mình thấy là BT Cybox thì vẫn chiến thôi, nhưng mà có lẽ là mùa này BT Cybox muốn để đất diễn cho Wild Lion Mr. Hope. BT Cybox kiếm Qboy thôi, còn Wild Lion Mr. Hope là vẫn swan như mọi khi. Nạn nhân tiếp theo gọi tên Diggory Mini, một con Charlie mà theo với 30 triệu sức mạnh, vẫn bay màu anh em ạ. Mình thấy hơi tiếc về số lượng T4 của phía 3308 nha. Tại vì thay vì anh em chết trong những pha như này ấy, các bạn gần như các bạn không gây được thiệt hại gì cho 2377 cả. Nhưng mà nếu như mà có thể giữ được cái số lượng mình nghĩ chắc phải đến chục triệu T4 như này ấy, thì có thể thủ cờ này đúng không? Thủ đèo, đặc biệt là thủ đèo 8. Thủ đèo 8 rất là dễ. Và khi mà công đèo 8 thì 2377 cũng triple rally mà, nên là các bạn sẽ cần rất nhiều lính T4 để thủ. Cùng lúc này thì ở phía đèo 8 thì trại 3308 cũng như là đồng minh cũng đang tìm cách để lấy lại đèo 8 nha anh em. Và cũng một pha triple rally thôi. Và 2377 thì cũng không có nhiều ạc farm T4 để mang lên thủ đèo pha này, nên là nếu mà có nhét đèo thì cũng chủ yếu là nick chính T5 và phải chống đỡ lại 3 con SCPO Emilius. Có lẽ là một cái gì đấy cũng khá là khó khăn với cái đèo 8 nha các bạn. Một mình Gogo chống 3 đạo. Nhưng mà kiểu cũng khó nhồi lính ấy. Cực kỳ khó nhồi lính, nhất là khi Mr. Hope và Wild Lion là những cái ông không tiếc lính thì đã TP ngẫu nhiên vào King Lane rồi. Đấy, pha này thì ba trại đã lấy lại được cái đèo 8, nhưng mà nó phát sinh vấn đề đó là hai cha con bot Nga cùng với mấy bot 2377 vẫn ở trong King Lane anh em nhá. Vẫn chưa bị đẩy ra ngoài. Bây giờ nếu mà muốn mấy ông này ra ngoài thì chỉ còn cách là một là các ông ấy tự bay về thôi. Đấy, các bạn mà muốn đẩy ải mà kẻ địch không đóng bỉm các bạn cũng đâu đẩy ải được đâu. Nó mà hai cha con bot Nga chắc chắn là không đóng bỉm rồi. Còn nếu mà bảo xây cờ để đuổi hai cha con bot Nga này về thì tôi nghĩ là nó cũng hơi vô lý. Tại các ông cứ TP random ấy, các bạn chả đuổi về được. Mình không biết là vào thời điểm hiện tại hai cha con bot Nga đã đuổi về chưa, nhưng mà trong cái pha này là vẫn ở trong King Lane quẩy. Bad Rayo, một bot rất chiến của 2377. Nãy giờ đi swam nick farm nhiều rồi, bây giờ là đến cái món chính nha anh em. Mấy nick farm giống kiểu tráng miệng rồi. Thì đây có một thành viên của LB81, bao khá là to. Và không biết là liệu bạn ấy có đang ngủ ngon không, nhưng mà chắc là sáng dậy thì sẽ không ngon lắm đâu, khi mà đứng bên cạnh bạn ấy là Mr. Hope, Wild Lion và BT Cybox nhá. Một nick bao khá là to. Đấy, nó sẽ minh chứng cho việc đó là nếu mà các bạn bao to nhưng mà ngủ quên, đứng trước hai cha con bot Nga thì sẽ như nào. Đấy, chỗ này là Mr. Hope đang chờ Wild Lion tới. Và BT Cybox thì chỉ đứng ngoài thôi. BT Cybox có lẽ là đứng với cái nhiệm vụ gọi là cảnh giới. Không biết là có AFK thật không hay là giả vờ AFK từ BT Cybox, nhưng mà trông BT Cybox phải đứng im luôn, không có dấu hiệu vào swam nick này luôn. Đó, và Mr. Hope Wild Lion đã bắt đầu swam.
Sát thương Swarm con Gogo Hera này rất cao. Cái nick này là 100 triệu sức mạnh nha anh em. 100 triệu sức mạnh với kill point 6 tỷ cũng không phải là một nick yếu đâu. Nhưng mà đứng trước hai con bot nghe thật sự là chúng sinh bình đẳng. Turn đầu tiên Swarm thì có con Gia Cát Lượng của Mr. Hope gần chết. Tiếp đó là Hoắc Khứ Bệnh cũng gần hẹo luôn. Thì sau cái nhịp Swarm đầu tiên thì hai cha con là quyết định là rút quân về nhá. À không, bây giờ thì cái nick mà Swarm chung với Mr. Hope là cái nick net nha anh em. Mấy không biết là cái nick net này có phải là bot hay không nữa. Nhưng mà đang thiếu bóng dáng Wildland ở đây, chắc là TP trượng đẹp lắm. Nick này thì 134 triệu sức mạnh với kill point là 18 tỷ. Mình không thấy có khung S VIP. Ấn vào đây thì mình kiểm tra xem có phải là meme Việt Nam thì mình thấy là cái chữ này mình không biết là chữ ở đâu anh em. Ultimo Contadino Publicio, có lẽ là người tôi đoán chắc là người Tây Ban Nha hoặc là Thổ Nhĩ Kỳ gì đấy. Cũng khá máu Swarm. Mr. Hope lại kéo 7 đạo ra. Các bạn có thể để ý nhé là BT Cyborg gần như là đứng im. BT Cyborg là lúc đầu ấy mình còn tưởng là BT Cyborg là AFK đấy, nhưng mà không phải anh em. Còn này thì sức mạnh của cái nick này từ 100 triệu pound xuống còn 95 triệu thôi. Anh em thấy không? Cái pha đó, cái ông kia chỉ có 100 triệu sức mạnh nhá. Mà còn Swarm phụ Mr. Hope và BT Cyborg là chỉ đứng nhìn thôi. Mình thì mình nghĩ là BT Cyborg có thể đang nói là ông cứ vào ông Swarm đi, ai mà đến đánh mấy đạo của ông thì tôi sẽ đánh mấy đạo trên đồng của họ. Đó, nhưng mà BT Cyborg thì rõ ràng mà pha như này BT Cyborg không vào chung Mr. Hope thì Mr. Hope cũng sẽ suy nghĩ đúng không? Tại sao tao của ông to thế mà ông không vào phụ tôi? Ông lại đứng ngoài ông kiếm mấy cái kill point đánh đồng. Đấy. Còn này thì Wildland lên nha anh em. Hồi nãy ông Nét kia thì hơi yếu, nhưng mà Wildland thì thật sự là quái vật đấy. Dưới này một đạo Philip của Wildland đã bị chốt chặn tới từ 1206. Một nick khá khỏe nha, 9 tỷ điểm tiêu diệt. Đứng chặn đầu Wildland. Nhưng mà không sao, chỉ cần 6 đạo của Wildland, 7 đạo của Mr. Hope. Thì cái nick này tôi không biết đọc tên nick gì, tạm gọi là hai chữ tàu đi. Hai chữ tàu khả năng cũng đi rồi. Có Gogo Hera mà ngủ quên anh em nhá. Một lượt ra skill đầu tiên là chỉ còn nửa cây. Lượt ra skill thứ hai còn 20% máu. Và lượt ra skill thứ ba là về mo anh em. Thậm chí là với những cái đạo trên màn hình ấy, mình nghĩ là còn mạnh hơn cả một cái rally vào thành phố của các bạn. Tại vì một cái rally còn chỉ có 3 triệu lính thôi. Còn đây chúng ta có 10 đạo, khoảng 4 triệu lính anh em. Chưa kể là 10 đạo nó lại còn có 20 skill khác nhau đúng không? Tướng chính, tướng phụ, mỗi con một cái skill nữa. Thành ra đôi khi nó còn mạnh hơn cả một cái rally vào thành phố các bạn thấy là vài pha Swarm không cần rút lính về nữa. Cứ như ở đây một cái ạc farm chỉ có vài chục triệu sức mạnh vậy. Đây là nhịp Swarm thứ 3 của pha này rồi. Swarm 3 lần liên tiếp trong một turn ra lính nhá. Thậm chí Mr. Hope Swarm đến chết luôn. Những cái đảo nào mà ăn đam ấy, gọi là tăng cơ trong cái pha Swarm này thì chắc chắn là sẽ chết trước. Những cái đảo còn lại thì còn nhiều máu phết. Đặc biệt là mình để ý là Wildland và Mr. Hope ấy thì có xài hai con Saza đi chính. Và các bạn thấy là hai con này là hai con Saza kết hợp với Acer Banipan. Nói mà lộn cả tên anh em thì nó khá là trâu ha. Rồi, thêm một nhịp Swarm nữa. Swarm mà nhiều khi mình tưởng là nick clone không đấy. Những đồng đội của hai chữ tàu quyết định là kéo quân ra cứu. Ở đây thì có một cái ạc farm. Đấy có lẽ là cũng phải được báo động. Nhưng mà chắc là kiểu mấy ông này nhiều ạc farm ấy, có báo động thì online để vào đúng cái ạc đấy cũng khó cơ, đúng không? Bảo là ê ạc farm mày đang bị múc kìa, xong hỏi ạc farm số bao nhiêu, rồi bắt đầu mới mở vào xong đổi tài khoản thì vào đến nơi chẳng còn cái nịt rồi. Ở đây thì mình thấy là 3308 cũng đang đứng tụ bôn, ba trại đứng tụ bôn để chờ 237 vào. Mình kiểm tra thì pháo đài của 2377 thì vẫn đang cháy nhá. Tức là cái động thái vừa rồi vào Kingland nó cũng khá là nguy hiểm cho ba trại. Tuy nhiên thì vẫn đang còn khá khó để gọi là lật kèo nhá. Tầm này mình nghĩ là 237 thì đang gỡ thôi. Tìm mọi cách để bào lực của phe ba trại. Mà mình thấy là ba trại bị bào lực rất là nhiều ấy. Cái pha mà công lúc nửa đêm này thì ba trại sẽ bị bạo lực cực kỳ nhiều luôn. Rồi chỗ này thì BT Cyborg đúng như mình suy nghĩ là BT Cyborg là quyết định là đánh đồng. Thay vì vào Swarm phụ Mr. Hope và Wildland thì BT Cyborg dọn mấy đạo quân cho open field thôi. Không biết là liệu cái tin đồn người ta đang nói là BT Cyborg với Mr. Hope là không hòa thuận lắm, có thật sự là đúng không?
Nhưng mà chắc cũng chỉ có hai cha con bot Nga là mới không tiếc lính như này anh em. BT Box pha đấy là nhường spotlight đâu, nhường cho Mr. Hope và Island làm tất. Kiểm tra thì vẫn còn một số thành viên đứng sai lãnh thổ nhưng mà đều đóng bỉm. Vấn đề là nếu mà hai cha con bot Nga cứ ở trong Kingland như này thì hết bỉm ấy mà không lo và bật tiếp thì cũng đi thôi. Rồi Mr. Hope lại tiếp tục bao vây hai chữ tàu. Đi cùng với đó là ông Nét từ phía trên xuống. Sức mạnh chỉ còn 77 triệu cho anh em. Chết là 41 triệu 911 ngàn lính rồi. Đấy, BT Box cũng kéo quân ra. Pha này thì mình chưa thấy Mr. Hope đâu. Chắc Mr. Hope cần phải đứng một tí. Ui, Swarm luôn ạ. Vừa mới nói là chơi Mr. Hope vào Swarm thì ngay lập tức anh với 7 đạo Swarm luôn. 7 đạo đánh với 70 triệu sức mạnh. Ông Nét này góp vui vào thêm 5 đạo nữa anh em. BT Box vẫn là đứng ngoài, không vào. Mình nghĩ là pha này BT Box vào thoải mái ấy, kiểu chả mất bao nhiêu sức mạnh cả. Nhất định là không vào nha anh em. Chỉ đứng ngoài nhìn thôi. Làm rất thốn. Pha này chắc là gì? Đấy, có một động thái còn hôn gió. Hôn gió từ BT Box. 964 triệu sức mạnh anh em. KVK này BT Box chắc mới mất tầm chắc khoảng 2-30 triệu pound quá. Một nick là Slafe bay đến định cứu người đẹp, anh hùng cứu mỹ nhân, nhưng mà đứng trước anh là một con quái vật BT Box. Liệu anh có dám ra cứu hay không? Hay chỉ biết đứng nhìn người đẹp đang bị khoảng 10 đạo của các bot Swarm hấp diêm trong Kingland hay không? Rồi BT Box đúng là chỉ có đánh đầu thôi các bạn. Không thèm vào Swarm phụ Mr. Hope luôn. Wyler chắc ở hơi xa. Bố chưa đến nên con ăn trước vậy. 66 triệu sức mạnh anh em nhá. 100 triệu xuống 66 triệu sức mạnh. Thuần là Swarm đấy. Nếu mà thành phố này mà ngay sát bên nhà của Mr. Hope thì chắc còn đi nhanh hơn. Nhưng mà cũng hơi xa nên là cũng may là hơi mất thời gian. Còn đây thì lên hồi lực thêm một phát nữa chắc là về mo thôi. Chắc là về mo thôi anh em. Đấy, có một nick nữa là The Zin, cũng từ 2377. Nick này mình thấy là pound 101 triệu nhưng khi check chỉ số rất ghê các bạn. Đánh mùa cao nhất 194 triệu kill và chữa lành hơn 200 triệu. Kiểu như là phía 2377 người ta có quá nhiều tăng tốc nên là người ta đánh, người ta chữa thương rất nhiều anh em. Chứ mà nếu các bạn chơi cái đầu seed A mà một mùa các bạn chữa 200 triệu thì chắc đánh 2 mùa nick còn đúng cái nick. Không còn gì chơi nhỉ. Đây, Mr. Hope sẽ xuống một lần nữa. BT Box vẫn can quét hành gà trên open field. Chỉ còn 65 triệu sức mạnh anh em. Pha này nữa là end đấy. Pha này nữa là chính thức là chia tay KVK. Cũng may là với cái bạn tới từ LB81 này thì cũng không phải là end KVK sớm. Bởi vì chắc chắn là bạn cũng đã được hit không khí ở trong Kingland. Tôi nghĩ là cũng lâu hơn so với 2377. Pha này thì mình không thấy Wildland đâu. Chắc là Wildland đi từ dưới lên chắc đang bị mấy đạo chặn nên chỉ có Mr. Hope làm việc thôi. 7 đạo anh em. Máu tụt rất nhanh à. Đó, turn ra skill đầu tiên là chết luôn đấy. Thế là một turn ra skill là gần như là chết luôn anh em. Một phát. Đây là phát thứ hai. Như vậy thì mấy thành viên mà tầm 70 triệu pound gặp Mr. Hope thì chắc chỉ cần gọi là sao ta, một khoảnh khắc đúng không? Tầm khoảng 30 giây các bạn không để ý thành phố thôi là toàn. Đi rồi đấy, pha niệm rồi đấy anh em. Sát thương phản công mấy đảo của Mr. Hope còn có mấy trăm à. Đấy, đến hôm nay thì mình cũng có vào xem ở trong game rồi thì 2377 cũng đã bị đẩy khỏi Kingland, vẫn chưa vào lại được nhá. Hôm nay thì thứ hai đầu tuần chắc là các bên cũng đi học đi làm nhiều, giờ cũng không còn chiến mấy. Tối nay xem để có đánh nhau để xem là 2377 có cơ hội lật hay không. Mình thấy là trận chiến này vẫn đang còn cực kỳ là hấp dẫn luôn anh em. Và mình sẽ kết thúc video ở đây thôi. Anh em nhớ ấn like để tiếp thêm động lực cho các bot 2377 ở chinh chiến KVK này nha anh em. Vẫn đang có dấu hiệu là cực kỳ cố gắng từ 2377 nhưng mà chạy địch quá đông.
liệu họ có thể làm được gì không? Phải chờ những video tiếp theo mới biết được anh em nhé. Bye bye anh em, chúc anh em chơi game vui vẻ. About to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in it.